thôi.
vẫn thêm lo, tại vì việc chưa giải quyết được, đúng không?
Đâu anh không đâu. Không không? Đúng lòng không? Bắt đầu đá tiếp đấy. Việt Nam trả được vào cái con loại gì thì cái lá rồi cái con khả năng thì lá U19 Không. Anh mình sẽ đồ đến không nói em thì ví dụ sẽ đến ví dụ như kiểu giá thì anh đi tầm ví dụ đi những cái chỗ mà nó gọi là giá giờ cao điểm ấy thì thường thường Huế, Huế đâu? đây. Huế không thuần. Chị Ly đâu nhỉ? Mẹ con gọi Thế đợi tí để lùi sang bên kia. Em có mấy hàng anh vứt lên bến xe mà đi quang em đấy. Ta cậu trả thôi, xe này không vào bến.
bảo muốn lấy can thì không là Bác quay xa mà. Hả? Ơ? Ơ? vào cái này để đun à? Quái. Em thấy có một ông Để đun thôi. như của ông thầy giáo ấy. Đấy béo mà. Anh giờ cái này đun nhiều than đấy. Đấy à? Dễ bổ. Súp béo nhà đâu vậy? Trường học không thải ra. Nướng này không làm 19 nữa. Nào phải nó gần quá hay nó trong Nó tủ à? Tủ da. đúng rồi, cái tống ở trong tủ này đấy. Ngoài bài trí Thì em được vừa đi trong này ấy, tiền vào viện nộp vào viện chỉ hết khoảng là độ 100 đến 120 là ăn uống đi lại hơn 150. Có phải đi một lần đâu mới để thế thì sàng lọc con trai luôn. Tập có cho trong cái sàng lọc này nó có mà, nhưng mình phải nói khéo người ta là nó sàng lọc cả con trai, sàng lọc bệnh và sàng lọc cả con trai. Còn ở bệnh viện người ta sẽ không cho mình sàng lọc con trai đâu. À sao đấy đây chảy đấy. Đừng rồi. Trời trời. Trời trời. Trời trời. Thăm ơi đây mà. Thăm ơi. Thăm ơi. Cháu đi được rồi nhỉ. ơi, lên chụp ảnh ấy. Tài ta. 3-4 hôm nay. Ôi trời. Quên ta. wow, cháy. Bim. Chị khỏe rồi chứ anh. Mấy hôm rồi nhỉ? Hôm nay thứ 6 thì thứ 2, thứ 3. 2, thứ 3. Sau 2 giờ là nó rút không kiểu, xong nó bắt mình tập đi. Ôi, không thể nào muốn xuống giường nổi. Thế mà được có 2 hôm. Sau một hôm đấy, sau một đêm đến đêm em phải tập đi sang tận khoa nhi để đưa sữa cho con. Cái nào là sao? Nó đẹp, là ta đây.
Xé. Không nên chấm vào được không? Không cần đâu. Trước. Thơm lắm. Anh ăn thử một miếng. Ăn đi. Trước. Ăn một miếng cũng được. Miệng miệng nhậm nhá. Đấy. Rồi, cầm rồi. Thơm. Thơm mà. Ăn, thấy ăn. Ăn. Nghĩ sao nó có thể ăn. Sao biết.
giờ lại bay xuống luôn đến khi là 7 giờ. Đấy. Chuyến xe về rồi đi xuống. Thế Ngày xưa của em ở bệnh viện về thôi nhá, nhưng mà ông ngoại là bế, còn của anh là 26 tuần vào hơn 26 tuần gần vào hơn 6 tháng. của em là hơn 7 tháng rồi đấy. Con trai hoàng luôn, mà em tự cháu em đẻ trường thôi. Em bao trường ở nhà thì Giữa của đứa nào đấy của đứa nào? Xem đứa một đứa đứa đầu đầu tiên đấy bị lưu. lưu đây. Lưu đấy ra bệnh viện đẻ. Cái này mình đẻ được thì có sợ là tốt đấy nhá. Còn mấy đứa này thì chả ăn đẻ nữa. Khỏe cái gì em sắp ngọc mẻo rồi đấy. Lưng thì đau muốn gãy luôn. Mình con Quỳnh Anh cũng thế, đẻ ra và sắp chết. Bây giờ đấy người ta gọi là đau lưng lắm chị ạ. Đẻ thường rồi, thế không người ta để trên sàn thế, chân tay một cái này rồi đẻ sau cách Tết luôn luôn ở viện lên mà để lúc đấy tiêm mà Cái lúc đẻ xong thì em thấy khỏe lắm. Bây giờ em Cái này giờ đi bệnh viện lớn để đảm bảo. Đi cũng nhá, cái này nếu mà không được, ví dụ ở Chiêm Hóa này nhé, thì Chiêm Hóa này thiếu máu thì chắc là người ta cũng cứ nghỉ ngơi mà bảo là ăn vào nó không hồi thôi. Cái này ở kia thiếu máu, nó bơm máu vào luôn. đúng rồi, nó phải kịp Đấy, thời. thôi luôn. Bơm máu vào luôn, nhanh thật ở trên khi nó sẵn nên nghỉ lên. em đi bệnh viện nào? Sẵn. Cái kết đẻ ở bệnh viện đấy công nhận cái dịch vụ của bệnh viện đấy tốt lắm, bệnh viện phụ sản này. Có nghĩa là mình cái bảo hiểm 100% không mất gì đâu. Phú Thọ nọ vừa có ca cũng vừa chết cả mẹ cả con. Chết mẹ con thì đẻ ra phát là mẹ chết. Mất. Cái gì? Băng huyết. Mất cái gì chứ? Chết mà. Chồng nước máu này, máu không đâu. Bọn cháu nó trong nghề nó Bây giờ nó nguy hiểm lắm, nhiều cái nguy hiểm lắm. không được giúp được. Tóm lại là nhiều khi chỉ là một cái sơ sẩy, một cái tích tắc vài Nhưng mà con bé kia là mổ đấy nhá. ông vào bệnh viện. Cái con thực tập nó chọc mà không đi về được. Sợ lắm. Xong là có cái thằng ở bên cạnh, nó cũng đi tăm ông rồi sao ông mà. Người chỉ ngon. Ôi nhưng mà đợt trước em ăn. Đợt trước cháu ăn. Đợt trước cháu ăn. Xong là hàng xóm xuống bảo sao mày đã ăn chú ấy rồi. Cái lúc để cháu kinh em ăn hết. Cái này á, cắt ra xong là còn rửa từng cái một đấy. Lúc đấy gần mà được hơn 25 tuần rồi. Xong là mới cái kia đi về ở cái để tê kia. Mới bị mà. Tốt nhỉ? Đều mà. Đều mà. 8 hạt rồi. Xong là mình thấy đến Tết đó với ít nhiều mà ông mang đi ăn mà mấy cái đấy là hay cái loại có 30 Tết. Đừng nghĩ mang về. Nhưng mà cũng không biết là cái thời buổi đấy có phải chẳng qua là cũng sợ điền đóng các thứ thôi. Chưa cô quay cái mai chưa có cô quay được. Rồi thì trong mình có làm cái gì trong đó Mình bây giờ đấy từ nhà đấy đi đâu về mình xem tiếp không bảo cho nên ngay xuống người ta mình có người thì mình chơi cái sướng